Người mẹ toàn thời gian vì gia đình mà chăm chỉ không một lời oán than, không quản ngại vất vả, 10 năm như một thầm lặng cống hiến, nhưng cuối cùng lại đổi lấy sự trách móc của con gái. Con thật sự không thể sống nổi với mẹ nữa rồi. Và cả sự xa lánh của chồng, chính là không muốn về nhà. Thật sự không muốn về nhà. Rốt cuộc chuyện này là như thế nào? Đây chắc chắn là một câu chuyện đáng để tất cả các bà mẹ toàn thời gian và những ai muốn vun vén một gia đình hạnh phúc, học hỏi và suy ngẫm. Mong bạn hãy dành chút thời gian kiên nhẫn xem hết. Người phụ nữ sang trọng quý phái, thanh lịch đoan trang trong video là bà Tiền, cô gái trẻ trung xinh đẹp, thướt tha yêu kiều đối diện, chính là con gái bà, Nana, gần đến tuổi trung niên. Bà Tiền năm nay 45 tuổi, là một bà mẹ toàn thời gian. Chồng bà làm trong biên chế nhà nước, một công việc ổn định. Con gái năm nay cũng đã tốt nghiệp đại học. Gia đình họ còn có một căn hộ 2 phòng ngủ ở trung tâm thành phố. Cuộc sống tuy không giàu sang phú quý, nhưng cũng đủ ổn định và hạnh phúc. Ngay khi bà Tiền đang mơ về những ngày tháng an nhàn hưởng phúc, gia đình yên ấm này lại nổ ra mâu thuẫn cực lớn. Chồng bà vì thế thường xuyên viện cớ tăng ca không về nhà. Con gái thì thẳng thừng tuyên bố muốn thoát khỏi gia đình này. Điều này khiến bà Tiền vừa tức giận vừa tủi thân. Và mọi chuyện phải kể lại từ khi Nana còn học cấp 2, bắt đầu từ hồi cấp 2, cấp 3. Lúc đó có lẽ mẹ nghĩ con còn nhỏ, nên quản con nhiều hơn một chút. Con đi chơi với bạn học, mẹ lần nào cũng lén lút đi theo sau. Nana kể với người dẫn chương trình, mẹ cô bắt đầu kiểm soát cô rất nghiêm ngặt từ hồi cấp 2. Không chỉ yêu cầu cô phải về nhà đúng giờ sau khi tan học, mà ngay cả cuối tuần khi cô đi chơi với bạn bè, bà Tiền cũng lén lút đi sau theo dõi cô. Vì chuyện này, bạn bè còn hỏi Nana lý do, khiến cô cảm thấy rất mất mặt. Và cuộc vui cũng chẳng còn trọn vẹn. Tuy nhiên, bà Tiền không cho rằng mình có gì sai. Mọi việc mẹ làm đều là vì tốt cho con. Theo quan điểm của bà Tiền, tất cả những gì bà làm đều là vì tốt cho con gái. Con gái ở tuổi cấp 2 vốn là giai đoạn dễ nổi loạn. Thêm vào đó, thế giới bên ngoài có rất nhiều cám dỗ. Con gái bà lại xinh xắn, đáng yêu. Lỡ như tiêm nhiễm thói hư tật xấu hoặc không chống lại được cám dỗ, thì tương lai của con gái sẽ bị hủy hoại. Bà không cấm cản, không cho con ra ngoài chơi. Bởi vì bà biết cuộc sống cần có sự cân bằng giữa học và chơi. Không thể chỉ có học hành mà không có cuộc sống. Nhưng bà cũng không yên tâm, nên mới lén đi theo sau để bảo vệ con gái. Thế nhưng sau khi con gái phát hiện ra, không như không biết ơn mà còn tỏ ra khó chịu với bà. Điều này khiến bà Tiền cảm thấy rất buồn lòng. Nghe những lời tủi thân của mẹ, Nana cũng tỏ ra rất bất lực. Cô hỏi ngược lại, mẹ quản con từ cấp 2, giờ con không nói chuyện cấp 2 nữa. Có thể lúc đó mẹ muốn tốt cho con, sau này lên đại học, mẹ vẫn quản con chặt như vậy. Đại học đó, chú có tưởng tượng được không? Ở đại học một ngày con không được ăn một miếng thịt nào. Hả? Con một ngày không được ăn một miếng thịt nào? Chuyện đó thì có liên quan gì đến việc mẹ quản con? Mẹ không cho con ăn thịt à? Chú hỏi mẹ xem một tháng cho con bao nhiêu tiền sinh hoạt phí. Một tháng? À, liên quan đến tiền sinh hoạt phí. Một tháng chị cho bao nhiêu tiền? Làm gì có chuyện phóng đại như vậy chứ? Tôi cho cũng không ít. Con nghĩ xem ở trường, đồ ăn trong trường cũng đâu tốn bao nhiêu tiền đâu. Vậy một tháng chị cho bao nhiêu tiền? Cũng không ít đâu. Một tháng cũng gần 1.000 tệ rồi. Bà Tiền nói với người dẫn chương trình, bà cho con gái gần 1.000 tệ tiền sinh hoạt phí mỗi tháng. Trung bình mỗi ngày có thể tiêu 30 mấy tệ. Ở Trịnh Châu, số tiền đó đủ cho cả nhà bà mua thức ăn một ngày. Bà cho rằng số tiền đó hoàn toàn đủ cho chi tiêu của con gái. Thế nhưng con gái bây giờ lại nói bà cố tình cho ít tiền, mục đích là để ràng buộc cô không được ra ngoài. Điều này khiến bà rất khó hiểu. Tuy nhiên, bà Tiền, người chỉ ở nhà làm mẹ toàn thời gian, không hề biết rằng mức chi tiêu ở Vũ Hán hoàn toàn khác với Trịnh Châu. Nana nói với mọi người, bình thường bữa sáng cô mua sữa đậu nành, quẩy, bánh bao, trứng cũng đã mất 7-8 tệ rồi. Buổi trưa, một suất ăn rẻ cũng phải 15 tệ. Số tiền còn lại, buổi tối cô thường không đủ tiền ăn thịt. Không phải là cô không muốn ăn ngon hơn một chút, mà là dù cô có tính toán chi ly như vậy, mỗi tháng tiền ăn uống của cô cũng tốn ít nhất 900 tệ. Còn 100 tệ còn lại, cô còn phải mua bột giặt, kem đánh răng, dầu gội, sữa tắm, các vật dụng hàng ngày khác. Vì vậy, cô thường không có cả tiền để đi tàu điện ngầm, chứ đừng nói đến việc như các bạn nữ khác, thỉnh thoảng đi làm tóc. Cuối tuần còn có thể đi dạo phố. Cô chỉ có thể ngoan ngoãn ở trong trường học, hoặc làm những việc không tốn bất kỳ chi phí nào. Theo Nana, mẹ cô cố tình làm như vậy, cho tiền vừa đủ để cô ăn, không đến mức chết đói. Nhưng muốn ra ngoài tiêu xài thì hoàn toàn không thể. Mục đích là để ràng buộc cô. Từ nhỏ đến lớn đều làm theo cách này. Nghe lời của Nana, chuyên gia khách mời cũng rất kinh ngạc. Ông không ngờ rằng 4 năm đại học của Nana lại trôi qua như vậy, mà gia đình bà Tiền trông cũng không giống như không đủ tiền. Vì vậy, ông hỏi bà Tiền rốt cuộc suy nghĩ thế nào. Và câu trả lời của bà Tiền lại một lần nữa khiến mọi người kinh ngạc. Buổi tối con gái tôi ngày nào cũng đòi giảm cân. Có khi buổi tối chỉ cần uống một bịch sữa là được rồi. Cho tôi hỏi một chút, nếu có gì không phải mong chị thông cảm.
Nana là con gái ruột của chị đúng không ạ? Đúng không? Hay là con nuôi? Đương nhiên là con ruột rồi ạ. Nói đi đâu vậy? Là con gái ruột, là con ruột đúng không? Chắc chắn là con ruột rồi ạ. Vậy thì tôi không còn gì để nói. Mẹ ruột mà như vậy thì cũng được thôi. Đối mặt với câu hỏi của chuyên gia khách mời, bà Tiền cũng giờ khóc giờ cười. Bà trả lời một cách rất chắc chắn rằng con gái chắc chắn là con ruột rồi. Con phải nói sao? Dù câu hỏi của chuyên gia có hơi đường đột, nhưng cách làm và cách nói của bà Tiền cũng thật sự dễ khiến người ta nghĩ sai. Nếu đã là con gái ruột, tại sao bà Tiền lại đối xử với Nana như vậy? Dưới sự truy hỏi của chuyên gia, bà Tiền cuối cùng đã nói ra sự thật. Hóa ra vì bà Tiền là mẹ toàn thời gian. Trong nhà chỉ có một mình chồng bà đi làm kiếm tiền. Dù công việc của chồng ổn định là biên chế nhà nước, nhưng cũng nghèo một cách ổn định. Mỗi tháng chỉ có vài nghìn tệ. Trừ đi tiền sinh hoạt phí cho con gái, số tiền còn lại bà còn phải lo toan chi tiêu cho cả gia đình. Còn có bố mẹ chồng già yếu cần phụng dưỡng. Cuộc sống của bà thực ra cũng rất tàn tiện. Không phải bà không thương con gái, không muốn con gái sống tốt. Hóa ra cuối cùng, cội rễ của vấn đề chính là sự nghèo khó. Chẳng trách người ta thường nói, vợ chồng nghèo thì trăm sự đều buồn. Nghe lời bà Tiền, người dẫn chương trình cũng như vỡ lẽ ra điều gì đó. Sau đó, anh hỏi bà Tiền, nếu tình hình gia đình đã như vậy, tại sao lúc còn trẻ, còn sức khỏe lại không đi làm? Nhưng bà Tiền lại nói mình hoàn toàn không thể đi được. Trong nhà có quá nhiều việc lớn nhỏ cần bà xử lý. Tôi phải chăm sóc hai bố con nó. Từ ăn uống, vệ sinh, ngày nào cũng đi chợ nấu cơm. Việc nhà thì nhiều không kể xiết. Chị không đi làm bao lâu rồi? Cũng nhiều năm rồi. Bao nhiêu năm rồi? Cũng không nhiều năm lắm. Mẹ, 7, 8 năm. Lúc con còn nhỏ, mẹ nói vì chăm con nên không đi làm. Bây giờ con lớn rồi, mẹ lại nói nhà có một đống việc, phải chăm sóc ông bà nội nên không đi làm. Mẹ lấy đâu ra thời gian hả con? Lúc con còn nhỏ, ngày nào cũng phải chăm con. Mẹ lấy đâu ra thời gian mà đi làm chứ? Lúc con còn nhỏ, vừa gầy vừa nhỏ. Chẳng phải mẹ thương con sao? Nana cho rằng cô đã lớn, còn ông bà nội vẫn tự chăm sóc được bản thân. Nhà cửa căn bản không cần mẹ lúc nào cũng phải ở nhà. Mẹ chỉ đang tìm một đống lý do cho bản thân thôi. Có lẽ quan điểm của Nana cũng chính là quan điểm phổ biến trong xã hội về các bà mẹ toàn thời gian, cho rằng các bà mẹ toàn thời gian rất nhàn rỗi, bình thường cũng chẳng có gì làm, thà đi tìm một công việc kiếm thêm tiền còn hơn. Thế nhưng, không ở trong chăn sao biết chăn có giận, làm mẹ toàn thời gian có thật sự nhàn nhã như mọi người nghĩ không? Tôi thì không cho là vậy. Nếu bạn đang xem video là một bà mẹ toàn thời gian, hãy chia sẻ sự vất vả và nỗi lòng của bạn ở phần bình luận nhé, để họ biết được sự không dễ dàng của một người phụ nữ. Có lẽ một ngày nào đó, khi Nana trở thành chủ một gia đình, cô ấy sẽ hiểu được sự vất vả của mẹ mình. Tuy nhiên, theo quan điểm của Nana, bất kể tình hình kinh tế gia đình thế nào, sự kiểm soát của mẹ đối với cô là sự thật. Cứ tưởng sau khi tốt nghiệp, tình hình sẽ tốt hơn. Nào ngờ mẹ càng ngày càng quá đáng. Hồi con mới đi làm, mới vào công ty, bà ấy ở nhà một mình, không tìm thấy cái điều khiển, mà cũng gọi điện cho con lúc con đang làm việc, cứ nằng nặc đòi con về. Chú nói xem, con đang đi làm thì làm sao mà về được. Bà ấy không tìm thấy điều khiển, không xem được tivi, là la hét om sòm. Con mà cúp máy là mẹ cứ gọi đi gọi lại liên tục. Còn một lần nữa, mẹ, lần đó là cũng là lúc con đang đi làm. Mẹ gọi cho con bảo chảy máu rồi, rồi cúp máy luôn. Ôi, thôi đừng nói nữa. Lần trước, con xem tay mẹ này, giờ vẫn còn sẹo đây này. Lúc đó mẹ nấu cơm, bị dao cắt vào tay, mẹ không gọi cho con, thì biết làm sao bây giờ? Sao mẹ không lấy băng keo dán vào? Bố con thì suốt ngày bận, không nghe máy. Con là con gái của mẹ không tìm con thì tìm ai? Con đã bảo mẹ chỗ để băng keo rồi mà. Mẹ dán tạm vào trước không được sao? Mẹ làm sao mà biết được? Đồ đạc trong nhà đôi khi mẹ còn không tìm thấy, không khó để nhận ra. Bà Tiền thực ra rất cô đơn. Nếu không, một người nội trợ không thể nào không biết băng keo cá nhân ở đâu. Chính vì sự cô đơn này mà bà Tiền thỉnh thoảng lại kiếm cớ gọi điện cho con gái Nana của mình, hy vọng Nana có thể về nhà với bà nhiều hơn. Hoặc có lẽ đây cũng là cảm giác thật của nhiều bà mẹ toàn thời gian. Lúc bận thì thật sự rất bận, lúc rảnh rỗi lại có thể dành đến sinh bệnh. Bà Tiền cho biết mình lại không thể như người khác thường xuyên ra ngoài đi dạo. Dù sao bà còn phải tính toán chi ly cho gia đình này, hoàn toàn không có tiền dư giả như vậy. Chúng ta dễ dàng nhận ra vấn đề cốt lõi của bà Tiền. Nhưng với tư cách là con gái, Nana lại khổ không kể xiết. Không chỉ bị quản lý từ trường học ra ngoài xã hội, bây giờ ngay cả cuộc sống tình cảm của cô, bà Tiền cũng muốn xen vào. Mẹ không phải cô đơn đâu. Chú hỏi mẹ xem mấy hôm trước đã làm gì với con. Mẹ làm gì con đâu? Tịch thu điện thoại của con, rồi nhốt con trong phòng. 1-2 ngày không cho con ra ngoài.
Chỉ vì Nana từ chối buổi xem mắt mà mẹ sắp đặt, bà Tiền đã lén lấy điện thoại của Nana vào ban đêm và nhốt cô lại. Phải nói rằng hành động của bà Tiền thật khiến người ta kinh ngạc. Nana nói với người dẫn chương trình, mấy hôm trước mẹ cô đã lén lút sắp xếp một buổi xem mắt mà không cho cô biết. Đến khi bị dụ dỗ đưa đến nhà hàng, cô mới nhận ra chuyện gì đang xảy ra. Vì vậy, Nana lúc đó đã có bạn trai, đã dứt khoát nói rõ ràng với đối phương. Không ngờ tối hôm đó về nhà, mẹ đã nhốt cô lại. Điều này khiến cô rất tức giận. Tuy nhiên, theo quan điểm của bà Tiền, tất cả những gì bà làm đều là vì tốt cho con gái. Bà cảm thấy đối tượng mình giới thiệu cho con gái không chỉ thật thà, tử tế mà còn là công chức nhà nước. Quan trọng là nhà anh ta còn có 4 căn nhà. Đây chẳng phải là một chàng rể vàng sao? Vì vậy, bà Tiền vô cùng hài lòng. Nào mà con gái còn chưa tìm hiểu thêm về đối phương, đã từ chối thẳng thừng. Điều này khiến bà lúc đó rất mất mặt. Rõ ràng là làm bà khó xử. Còn theo Nana, mẹ cô hoàn toàn bị tiền bạc làm mở mắt. Đối phương không chỉ lún hơn cô, mà còn trẻ tuổi đã có bụng bia, hoàn toàn không thể so sánh với bạn trai hiện tại cao 1m85 đẹp trai của cô. Mẹ chính là ham hư vinh, nhắm vào tài sản của người khác. Mẹ rõ ràng biết cô đã có bạn trai, mà vẫn lén lút sắp xếp xem mắt. Điều đáng tức giận hơn là bạn trai hiện tại của cô, lúc đầu mẹ cũng ủng hộ. Chuyện này lại là sao? Không phải 4 năm trước mẹ nói sao? Người vừa đẹp trai, lại có điều kiện, gia đình lại tốt. Bây giờ mẹ thấy nó vẫn rất tốt. Đúng là rất tốt, mọi mặt đều tốt. Người cũng tốt, cũng giỏi. Nhưng bây giờ thì sao? Bao nhiêu năm rồi? 4 năm rồi, bây giờ vẫn dậm chân tại chỗ. Đó không phải là vì nhà cậu ấy gặp chút khó khăn sao? Cậu ấy bây giờ ngoại hình tốt, cũng có nhiều cô gái theo đuổi, một rổ luôn. Vậy mà cậu ấy vẫn kiên trì chọn con Nana. Hóa ra lúc đầu khi Nana có bạn trai, bà Tiền cũng biết chuyện. Sau khi biết đối phương có xe, có nhà, có việc làm, bà cũng đồng ý cho hai người qua lại. Thế nhưng bây giờ, bạn trai của Nana gia cảnh sa sút, không chỉ xe và nhà đều mất, mà còn nợ nần chồng chất. Điều này khiến bà Tiền không khỏi lo lắng. Vì thế, bà đã đi khắp nơi tìm đối tượng mới cho Nana. Đối với ý tốt của mẹ, Nana hoàn toàn không muốn chấp nhận. Cô cho biết bạn trai mình rất tốt, cô rất yêu anh, hai người sẽ không nghĩ đến chuyện chia tay. Hơn nữa, từ khi gia đình bạn trai gặp chuyện, bạn trai cô luôn sa sút tinh thần, sống vật vờ. Nếu cô rời bỏ bạn trai lúc này, chẳng phải là rút củi đáy nồi sao? Như vậy còn ra thể thống gì nữa? Nghe lời con gái, bà Tiền cũng lộ vẻ tức giận vì con không nên người. Bà nói với Nana rằng, bà không nói bạn trai Nana không tốt, chỉ là cậu ta bây giờ ngay cả bản thân còn chưa lo xong, lấy gì để chăm sóc cho Nana? Bà không phải là không cho thời gian và cơ hội cho đối phương, chỉ là 4 năm đã trôi qua, đối phương không chỉ gia cảnh sa sút, tài sản không còn, mà ngay cả công việc làm nhạc cũng bấp bênh, chẳng làm nên trò trống gì. Cậu ta đã 32 tuổi rồi, bà còn có thể cho bao nhiêu năm nữa để cậu ta vực dậy? Sao bà có thể yên tâm để con gái tiếp tục ở bên cậu ta? Bà Tiền thao thao bất tuyệt muốn thuyết phục con gái, nhưng với trình độ học vấn chỉ đến cấp 2, rất nhiều ý, bà không thể diễn đạt thành lời. Như vậy căn bản không thể nào thuyết phục được cô con gái đã tốt nghiệp đại học. Thấy vậy, chuyên gia khách mời vội vàng bổ sung giúp bà. Đây chính là người đi trước, cho chúng ta kinh nghiệm sống. Mẹ cũng đã nói rồi. Đúng vậy, không phải nói cậu bé này không tốt, không phải nói cậu ấy không đẹp trai, không phải nói cậu ấy đối xử không tốt với con, chỉ là bây giờ không có nhà. Không có nhà không phải chuyện nhỏ đâu. Đúng vậy, sống với nhau không phải chỉ có yêu đương lãng mạn. Con hãy nhìn lại chính chúng ta đi, không phải là chuyện hai người yêu nhau say đắm. Sống với nhau là phải thực tế. Có xe, có nhà là củi gạo dầu muối. Một đồng tiền cũng làm khó anh hùng. Lúc thật sự nghèo khó, ngay cả con mình đi học đại học cũng có thể không lo nổi đâu. Đúng vậy, phải để con đi học đại học mà nhịn đói sao? Con có muốn con gái của con sau này vào đại học, con lại chỉ cho nó 1.000 tệ một tháng, liệu có sống nổi không? Nghe xem thầy Thôi nói gì kìa. Tự mình nghe đi, thấy chưa? Đó chính là kinh nghiệm người đi trước truyền lại cho chúng ta. Khi đứng giữa bánh mì và tình yêu, nhất định phải chọn bánh mì, và phải chọn bánh mì không chút do dự. Chuyên gia khách mời tiếp lời bà Tiền, nói với Nana, cuộc sống không chỉ có tình yêu, mà còn có củi gạo dầu muối và đầy giấy những chuyện vụn vặt. Lúc thật sự nghèo khó, con sẽ biết thế nào là một đồng tiền cũng làm khó anh hùng. Vì vậy, Nana nên hiểu cho mẹ. Nghe chuyên gia khách mời nói thẳng vào vấn đề, nói ra những lời trong lòng mình. Bà Tiền xúc động vội vàng phụ họa, bảo con gái hãy nghe kỹ lời chuyên gia khách mời. Tuy nhiên, lời bà còn chưa dứt, chuyên gia khách mời đã hỏi ngược lại bà, làm sao chị có thể chắc chắn đối tượng xem mắt được giới thiệu bây giờ sau này sẽ không sa sút? Làm sao chị có thể chắc chắn bạn trai hiện tại đang sa sút sau này sẽ không thể vực dậy? Làm sao chị có thể chắc chắn mình đang kéo con gái ra khỏi hố lửa chứ không phải đẩy con vào? Chẳng lẽ chị có thể biết trước tương lai sao? Lời của chuyên gia khách mời như những quả pháo nổ trước mặt bà Tiền.
Tuy nhiên, bà Tiên lại không hề bối rối mà trả lời. Bà nói ít nhất công việc của đối tượng xem mắt là ổn định, có đảm bảo. Còn bạn trai hiện tại của con gái làm âm nhạc, không có thu nhập ổn định. Bữa đói bữa no, chẳng lẽ bà còn phải cho đối phương 10 năm để vực dậy sao? Lúc đó con gái đã 34 tuổi rồi. Chuyên gia khách mời nói với bà Tiền, ít nhất là con gái chị yêu cậu ấy. Bà Tiên liền phản bác, chẳng lẽ lúc đầu bà và chồng không yêu nhau sao? Yêu thì đã sao? Bây giờ cuộc sống thế nào? Bà cảm thấy con gái chỉ cần tiếp xúc nhiều với đối phương, sau này cũng sẽ yêu người ta thôi. Cứ thế hai bên lời qua tiếng lại. Dù bà Tiền học vấn không cao, nhưng về vấn đề này, bà lại vô cùng kiên định với suy nghĩ của mình. Người dẫn chương trình, người đã nhìn thấu mọi chuyện, vội ra mặt hòa giải. Thầy thôi, không cần hỏi nữa. 4 năm trước, bà Tiền là bà Tiền của lúc đó. Nếu như lúc đó bà ấy có nhận thức mới, hoặc lúc đó lại quen được một người có tiền, thật thà, có nhà, còn ổn định, một chàng trai trẻ, có thể lúc đó bà ấy đã phản đối bạn trai 4 năm trước của con gái. Vì vậy, bà Tiền đang không ngừng thay đổi. Nhưng dù bà thay đổi thế nào, trong quan niệm của bà luôn luôn là vì muốn tốt cho Nana. Phải làm sao đây? Lời bà Tiền nói dường như cũng có chút lý lẽ. Tôi là người đi trước, chúng tôi từng cũng có tình yêu. Câu này nói quá hay, tôi và bố nó cũng từng có tình yêu. Nhưng bây giờ chẳng phải cũng sống bình bình đạm đạm qua ngày sao? Vậy điều gì quan trọng? Đừng để con mình một tháng chỉ có 1.000 tệ. Không được ăn một bữa thịt mới là quan trọng. Vậy điều gì quan trọng? Có thể vào lúc kết hôn, nhận được nhiều giá trị và lợi ích hơn, để tương lai sống tốt hơn. Theo quan điểm của mẹ là quan trọng hơn. Đây là suy nghĩ của một người đi trước. Nhưng theo Nana, tình yêu quan trọng hơn. Trong tình yêu, chúng ta thường gặp phải vấn đề chọn tình yêu hay bánh mì. Đối với đa số người trẻ, chắc chắn sẽ chọn tình yêu. Dù sao thì có tình uống nước cũng no. Còn trong mắt cha mẹ, bậc trưởng bối, điều kiện vật chất đủ đầy, ổn định mới là lựa chọn hàng đầu. Đứng ở những góc độ khác nhau, cả hai đều có lý lẽ riêng. Đây cũng là nguyên nhân khiến nhiều con cái và cha mẹ hiện nay nảy sinh bất đồng, dẫn đến mâu thuẫn. Có lẽ bạn, người đang xem video, cũng đang trải qua sự bối rối này. Vậy rốt cuộc nên chọn tình yêu hay bánh mì? Nana nên quyết định thế nào? Lời của thầy Tào Nãi Xuyên có lẽ sẽ cho bạn một vài câu trả lời. Tôi sẽ chọn từ bỏ việc đưa ra lựa chọn này. Tôi không làm câu hỏi trắc nghiệm này, bởi vì bây giờ dường như đặt trước mặt Nana chính là hoặc là tôi phải kiên trì với người bạn trai đã quen 4 năm, hoặc là tôi phải chấp nhận người mà mẹ tôi ép gả cho tôi, người công chức vừa mới vào biên chế. Tôi chọn cả hai. Tạm thời đều không nắm bắt. Đây có lẽ sẽ là lựa chọn của tôi. Tại sao? Bởi vì chúng ta đều biết rằng dù bạn chọn đi con đường nào, chúng ta không phải là người bắt cá hai tay. Chúng ta buộc phải từ bỏ lựa chọn còn lại. Bạn chỉ có thể chọn một. Bạn chọn một cũng đồng nghĩa với việc bạn phải gánh chịu rủi ro đằng sau lựa chọn đó. Chúng ta vừa nãy cũng đã nói, bạn chọn một. Ví dụ như bạn chọn anh chàng công chức kia, thì có thể anh ta không có tiếng nói chung, bạn cũng không thích ngoại hình của anh ta, cũng không có nền tảng tình cảm, bạn sống với anh ta không có chút hương vị nào, một vẻ đẹp bình bình đạm đạm. Đó có thể là một kết quả. Còn nếu bạn kiên trì với tình yêu của mình thì sao? Nếu chàng trai này không thể vực dậy được thì sao? Hoặc là anh ta cứ ú uất không vui, tâm tính thay đổi lớn, rồi vin vào cờ đó làm to chuyện, và nổi giận vô cớ với bạn thì sao? Hay bạn lại cãi vã rồi chia tay? Cũng có khả năng mà. Vì vậy tôi muốn nói một cách khách quan, dù bạn đưa ra lựa chọn nào, phía sau đều có rủi ro. Cũng không có nghĩa là bạn đưa ra bất kỳ lựa chọn nào cũng là câu trả lời duy nhất đúng. Vì vậy tôi đang nghĩ, Nana, nếu tôi là bạn, vào lúc này, tôi có thể sẽ làm một việc. Tôi không bài xích người mẹ ép gả cho tôi, sắp đặt cho tôi người này, nhưng hiện tại tôi không thích. Vậy thì tôi sẽ nói rõ với anh chàng này, nói rằng hiện tại tôi không có cảm giác với anh, bởi vì hiện tại tôi đang có một người bạn trai khác. Hãy nói với anh chàng đó thật chân thành. Tôi sẽ từ chối anh ta trước, nhưng đối với người bạn trai đang ở giai đoạn khó khăn của tôi sẽ quan sát. Tại sao tôi sẽ quan sát ư? Ngoài tình cảm đã tích lũy trong 4 năm qua, nếu bạn thật sự muốn tiếp tục sống với anh ấy, con đường tương lai của hai bạn còn rất dài, vậy thì bạn phải cân nhắc. Vào lúc khó khăn, chính là lúc có thể kiểm chứng tấm lòng thật sự của một người. Khi chàng trai này ở trong giai đoạn khó khăn, anh ta xử lý khó khăn trong cuộc sống của mình như thế nào? Đối xử với bạn ra sao? Quan điểm của thầy Tào thật sự rất độc đáo. Bà không xúi giục Nana từ bỏ bạn trai hiện tại, cũng không khuyên Nana chấp nhận đối tượng xem mắt. Thay vào đó, bà để Nana giữ khoảng cách để nhìn nhận cả hai người, đặc biệt là bạn trai hiện tại của cô. Nếu sau này đối phương có thể thoát ra khỏi thất bại, làm lại từ đầu, vậy thì họ nên trân trọng tình cảm của nhau.
Dù sao sau này họ sẽ còn gặp nhiều khó khăn hơn. Ngược lại, nếu đối phương từ đó suy sụp, không thoát ra được, cả ngày chỉ sống vật vờ, hoặc biến thành người có xu hướng bạo lực, vậy thì Nana phải đưa ra lựa chọn mới. Dù sao hôn nhân không phải trò đùa, dĩ nhiên chuyên gia khách mời không phải bảo Nana bắt cá hai tay, chỉ là để Nana có cách xử lý tốt hơn. Vậy mọi người có ủng hộ cách làm của chuyên gia khách mời không? Xem câu chuyện đến đây, chúng ta cuối cùng cũng hiểu tại sao Nana muốn thoát khỏi gia đình này. Thay vì nói muốn thoát khỏi gia đình này, thì đúng hơn là muốn thoát khỏi móng vuốt của mẹ cô. Dù sao từ nhỏ đến lớn, không có một chuyện nào mà bà Tiền không xen vào. Vậy đối với vấn đề tình cảm của Nana, bố của Nana nghĩ thế nào? Tôi nghĩ con gái tôi theo đuổi hạnh phúc là điều nên làm. Nhưng vợ tôi lại tìm cho nó một người bạn trai mà nó không hề có chút cảm tình nào. Thật lòng mà nói, người ta sống cả đời người, vật chất quan trọng nhưng tình yêu cũng quan trọng không kém. Tôi nói thật lòng, tôi hy vọng con gái tôi hạnh phúc với tình yêu và cuộc sống mà nó chọn. Mong nó cả đời được sống bình an, không cầu giàu sang phú quý. Tôi nghĩ con gái tôi vẫn nên theo đuổi hạnh phúc của riêng mình. Người đàn ông lịch lãm, điềm đạm trước mắt là bố của Nana, ông Triệu. Ông Triệu vừa xuất hiện đã nói rõ với người dẫn chương trình rằng ông ủng hộ lựa chọn của con gái. Ông cho rằng con gái nên đi theo đuổi hạnh phúc của riêng mình. Theo ông, tình yêu 4-5 năm của con gái không hề dễ dàng. Người ta sống cả đời, nên tìm một người bạn đời mà mình yêu sâu sắc. Ông không cầu con gái giàu sang phú quý, chỉ cầu cô được bình an, hạnh phúc, nghe lời chồng. Bà Tiền tức giận nổi đoá. Bà mắng chồng nếu nói câu này mấy năm trước thì còn được. Giờ gia đình tình cảnh thế nào ông không biết sao? Tiền tiết kiệm không có, căn nhà cũng là nhà cũ nát mấy chục năm. Bao nhiêu năm qua cuộc sống không hề thay đổi. Chẳng lẽ ông muốn con gái đi vào vết xe đổ của mình sao? Bà Tiền không dám trút giận lên con gái, nhưng với chồng thì không hề khách khí. Thấy mình chưa nói được mấy câu, vợ đã mắng cho một trận. Ông Triệu cũng vô cùng bất lực, nhưng ông lại không biết phản bác vợ thế nào. Dù sao một phần những gì vợ nói cũng là sự thật. Theo phân tích của người dẫn chương trình, năm xưa bà Tiền kết hôn với ông Triệu, kết hôn với một giáo viên. Cuộc sống có đảm bảo, cơ quan còn phân nhà. Bà có thể yên tâm ở nhà chăm chồng dạy con. Cuộc sống trôi qua thật có hương vị. Tuy nhiên, mấy chục năm đã qua, mọi thứ đều thay đổi. Giá cả cũng không ngừng tăng. Chỉ có gia đình bà là không hề thay đổi. Cuộc sống hiện tại đã kém hơn mức sống bình thường một chút. Cũng chẳng trách giá trị quan của bà Tiền lại thay đổi. Sự không thay đổi chính là vấn đề lớn nhất của gia đình này. Tuy nhiên, ông Triệu lại nói, vấn đề của vợ không chỉ đơn thuần là do kinh tế. Nhìn lại quá khứ, vợ ông cũng từng dịu dàng, duyên dáng, nhưng giờ lại trở nên vô cùng độc đoán. Lúc mới quen, tôi và vợ tôi cũng vậy. Quen nhau được nửa năm thì chúng tôi kết hôn. Lúc đó vợ tôi cũng rất hào phóng, cởi mở, cũng khiến tôi rất rung động. Nhưng sau bao nhiêu năm, bà ấy đôi khi làm tôi không thể nhận ra hình bóng năm nào. Bà ấy quá độc đoán. Hai bố con tôi giống như là sống dưới sự thao túng của bà. Chúng tôi phải sống như thế, không được tự do, không được thoải mái. Ông Triệu nói với người dẫn chương trình, vợ ông năm xưa cũng rất khiến ông rung động. Nhưng bây giờ ông gần như không dám nghe điện thoại của vợ, bởi vì bà Tiền luôn gọi điện cho ông lúc ông đang làm việc, mà toàn là những chuyện không đâu vào đâu. Mọi việc lớn nhỏ trong nhà, bà Tiền đều phải xen vào. Điều này khiến ông và con gái sống rất ngột ngạt, cảm thấy không tự tại, không thoải mái. Vì vậy ông thường viện cớ tăng ca để không về nhà hoặc về muộn. Theo ông Triệu, vợ ông là do quá nhàn rỗi. Về việc này, ông và con gái cũng đã từng động viên bà Tiền, hy vọng bà ra ngoài tìm việc gì đó làm để giết thời gian. Nhưng bà Tiền lại không chịu. Bây giờ bà lại lấy lý do hoàn cảnh gia đình không tốt để ngăn cản con gái theo đuổi hạnh phúc. Điều này khiến ông Triệu rất cạn lời. Ông Triệu hy vọng người vợ đầu óc tay gối của mình có thể đứng ở góc độ của ông và con gái để xem xét vấn đề. Tuy nhiên, vợ không những không thông cảm cho sự vất vả kiếm tiền của họ, mà tiêu tiền lại càng hoang phí. Chính là chuyện mua cái chậu mâm chân. Sao bà lại có thể tiêu tiền một cách như vậy? Cái chậu mâm chân đó bà tiêu đến mấy nghìn tệ. Bà mua mấy thứ đó để làm gì chứ? Tôi thương ông mà. Thương tôi, cái gì mà thương tôi? Hai bố con tôi thường không ở nhà, hoặc là chúng tôi thường xuyên tăng ca. Bà ở nhà một mình, bà lên mạng nghe người ta nói gì đó. Mâm chân có thể làm đẹp, có thể dưỡng nhan. Không phải, đúng vậy mà. Vài trăm tệ cũng có thể mua một cái. Vậy tại sao bà phải tiêu đến mấy nghìn tệ chứ? Ông mỗi ngày đều về muộn như vậy. Tôi chỉ cảm thấy chồng mình vất vả như vậy, nên tôi mua cho ông một cái chậu mâm trần tốt một chút. Theo ông Triệu,
Tiêu vài trăm tệ là có thể mua được một cái chậu mâm trần chức năng khá tốt rồi. Vợ ông lại tiêu đến mấy nghìn tệ. Nói là mua cho ông và con gái nhưng chính mình lại ngâm. Rõ ràng là bị quảng cáo làm trắng trên mạng lừa rồi. Tuy nhiên, đối với sự oan uổng của chồng, bà Tiền lập tức phản bác, nói rằng chậu mâm chân đúng là mua cho chồng và con gái. Nhưng chồng và con gái thường về muộn. Bà đợi đến lúc đi ngủ cũng không thấy ai, chậu mâm chân không thể cứ để đó không dùng, nên bà mới tự mình ngâm. Còn về việc mua loại mấy nghìn tệ, là vì chậu mâm chân ở mức giá đó mới có chức năng lăn và massage. Bà cũng là muốn cho chồng và con gái ngâm được thoải mái hơn. Dù sao họ ở ngoài làm việc vất vả như vậy. Bà không ngờ tấm lòng của mình lại bị chồng và con gái hiểu lầm. Nói xong càng thêm tủi thân. Đồng thời, người dẫn chương trình cũng đứng ra nói giúp bà Tiền. Theo anh, lúc đầu khi bà Tiền mua chậu mâm chân, đã nói rõ là mua cho ông Triệu và Nana dùng. Còn việc họ thường xuyên về muộn không dùng đến, đó là vấn đề của họ. Không thể nói ngược lại là bà Tiền mua cho mình dùng. Hơn nữa, cũng không xảy ra trường hợp khi ông Triệu và Nana muốn ngâm, thì bà Tiền lại chiếm dụng để ngâm một mình. Điều duy nhất đáng bàn là, việc chi tiêu của bà Tiền của thật có hơi lớn, nhưng thứ này vẫn phải dựa vào tình hình thực tế của bản thân. Người dẫn chương trình hỏi bà Tiền, tại sao không tự tay rửa chân, massage cho chồng? Như vậy vừa tăng thêm tình cảm vợ chồng, lại vừa tiết kiệm chi tiêu gia đình, vui vẻ cả đôi đường. Nghe người dẫn chương trình hỏi, bà Tiền liền bẽn lẽn nói, vì chồng thương bà nên không cho bà làm vậy. Ông Triệu nói với người dẫn chương trình, vợ tuy không đi làm bên ngoài, nhưng ông cũng biết việc quán xuyến một gia đình không hề dễ dàng. Vì vậy ông cũng không muốn vợ quá vất vả. Thấy hai vợ chồng vẫn còn nghĩ cho nhau. Nhìn đến đây, người dẫn chương trình không khỏi cảm thán, bà Tiền ơi, bà là người quán xuyến gia đình, bà biết rõ giá trị của củi gạo dầu muối. Bà cảm thấy chỉ có bấy nhiêu tiền, bà nên tiêu thế nào? Bà cứ tiết kiệm. Nhưng con gái không hiểu, chồng cũng không hiểu. Tôi khó khăn lắm mới nghĩ cho các người. Tôi cắn răng bỏ ra hơn 2.000 tệ, mua cho các người một cái chậu mâm chân. Các người ai cũng không dùng. Tôi thấy nó ở nhà bám bụi thì tôi dùng. Các người lại nói cái chậu này là mua cho tôi. Tôi đã chọc giận ai chứ? Các người bảo tôi ra ngoài đi làm, gia đình mới có thể cải thiện. Nhưng tôi cả chục năm rồi không đi làm. Tôi làm gì bây giờ? Tôi mà thật sự ra ngoài đi làm, ai sẽ đi mua cho các người? Nhưng món rau ngon ở chợ, ai sẽ nấu cho các người 3 bữa một ngày? Ai sẽ lo lắng cho các người? Ai sẽ thay các người suy nghĩ về tình yêu tương lai là gì? Lời của người dẫn chương trình có lẽ chính là tiếng lòng của hàng ngàn hàng vạn bà mẹ toàn thời gian. Không phải họ lười biếng, không muốn ra ngoài kiếm tiền, mà là nhiều năm phục vụ gia đình đã sớm làm họ mất đi kỹ năng làm việc. Cộng thêm những việc lớn nhỏ trong nhà cũng cần có người quán xuyến. Nếu họ đều đi làm những việc này, ai sẽ làm đây? Thế nhưng nhiều người trong gia đình đi làm bên ngoài lại hoàn toàn không thấy được sự vất vả cống hiến của các bà mẹ toàn thời gian. Họ nghĩ rằng chỉ có những người đi làm như họ mới là người vất vả, nhưng ai lại muốn ở nhà làm người chịu khổ mà không được công nhận chứ? Tuy nhiên, chuyên gia khách mời lại không hoàn toàn đồng tình với lời của người dẫn chương trình. Theo ông, việc bà Tiền kiểm soát con gái và chồng là sự thật. Nếu không, hôm nay họ đã không phản kháng bà Tiền đến vậy. Việc nào ra việc đó. Nếu bà Tiền không thay đổi thói quen này, cho dù sau này gia đình có giàu có, vấn đề và mâu thuẫn vẫn sẽ tồn tại. Chuyên gia khách mời nói với bà Tiền, đừng lúc nào cũng bắt Nana làm theo ý mình. Nana ngoài chuyện sinh con không có kinh nghiệm bằng bà, các phương diện khác đều vượt xa bà. Là thế hệ đi trước, có thể nói cho người khác biết kinh nghiệm của mình, nhưng bà lại không có quyền được yêu cầu người khác nghe theo sự sắp đặt của mình. Nhất nhất phải làm theo ý mình. Dù sao xã hội đang tiến bộ, nhiều kinh nghiệm cũ cũng chưa chắc đã phù hợp với xã hội hiện tại. Giống như xã hội xưa, người già sẽ nói với bạn rằng làm đầu bếp là tốt nhất, bởi vì ở thời đại đó làm đầu bếp ít nhất sẽ không bị đói. Nhưng ở thời điểm hiện tại, làm đầu bếp chưa chắc đã là một lựa chọn tốt. Xét cho cùng, vấn đề của bà Tiền vẫn là do quá nhàn rỗi. Bà đã không tìm thấy được giá trị cuộc sống của mình, nên chỉ có thể nhân danh tình yêu để ràng buộc chồng và con gái. Các chuyên gia khách mời cũng lần lượt đưa ra lời khuyên, hy vọng bà Tiền ra ngoài tìm việc gì đó làm. Dù sao con người là động vật sống theo bầy đàn. Tuy nhiên, thầy Tào Nãi Xuyên lại đưa ra một lời khuyên khác. Tôi nghĩ đối với độ tuổi của bà Tiền, đặc biệt là bà đã làm nội trợ trong một thời gian dài, bây giờ bảo bà ấy ra ngoài thế giới, thể hiện giá trị bản thân, tôi nghĩ đối với bà ấy mà nói, đó không khỏi là một sự tàn nhẫn. Nói thế nào nhỉ? Từ những điều trước đó, những vấn đề bà Tiền đang gặp phải, những tật xấu mà bà Tiền đang thể hiện, chúng ta lúc trước đều đã nói qua, cũng đã nói rằng trong bất kỳ các thành viên nào trong gia đình, bất kỳ ai mà các bạn cảm thấy có vấn đề, trong lúc chỉ trích người đó,
đều có chút quá phiến diện. Bởi vì tâm lý học thường nói, gia đình là một hệ thống. Nếu có một người có vấn đề, thì chắc chắn là vì các thành viên khác trong gia đình đang cùng nhau duy trì vấn đề đó. Nếu không, một mình bà ấy không thể tạo ra vấn đề đó được. Bản thân bà ấy không thể trở thành một vấn đề. Vì vậy, bà Tiên, mỗi lần bà ấy ở nhà cằn nhằn lại nhải, hai người đều bất lực không thể phản bác. Tại sao? Bởi vì những gì bà ấy cằn nhằn là sự thật. Căn nhà bà ấy đang ở của thật chưa được đổi thành nhà lớn hơn. Ngoài ra, bà ấy của thật đã hy sinh thời gian làm việc bên ngoài để toàn tâm toàn ý ở nhà chăm sóc cho hai người. Đây cũng là sự thật. Sự thật thì không thể nào phản bác được. Vì vậy, nếu bà Tiền ra ngoài làm việc và mất đi nề nếp cũ đang duy trì, thì bà và hai bố con cũng sẽ mất đi thứ mà trước đây bà đã nắm chặt một giá trị. Đó là gì? Sự công hiến việc nhà của tôi trong bao nhiêu năm qua, sự quán xuyến cho hai người. Tất cả những hy sinh này chính là lý do để tôi có thể cằn nhằn các người, kiểm soát các người. Nếu bây giờ bảo tôi ra ngoài, lý do này của tôi không còn tồn tại nữa, nó ngược lại trở nên vô giá trị. Vì vậy đối với bà Tiên mà nói, giá trị lớn nhất của bà ở nhà chính là sự cống hiến cho việc nhà, sự hy sinh cho gia đình, mới trở thành cách để bà có thể có tiếng nói trong nhà. Bây giờ bạn bảo bà ấy ra ngoài, thế giới bên ngoài ra sao? Bà ấy không rõ. Lỡ như ở thế giới bên ngoài, bà ấy lại không tìm thấy giá trị, vị thế trong nhà lại mất đi. Bà ấy chẳng được gì cả. Bà ấy sao có thể không hoang mang? Vì vậy, bà Tiền, tôi lại nghĩ rằng việc này để một mình bà ấy ra ngoài làm có hơi mạo hiểm. Chúng ta chi bằng hãy tìm một phương pháp chắc chắn hơn. Như thế nào? Bà ấy ở nhà cằn nhằn là vì sao? Sự hy sinh của bà ấy trong nhà là vô hình. Việc lau nhà, nấu cơm, sau khi làm xong, chúng ta đều cảm thấy là điều hiển nhiên, bởi vì đây là việc bà ấy thường xuyên làm, thiếu đi một sự công nhận và khen ngợi. Nhưng có phát hiện ra không? Bà ấy hoàn toàn không giống một người mẹ. Bà ấy giống một cô con gái. Ngược lại, Nana, đôi khi sự bao dung và nhẫn nhịn, nghe lời của cô ấy lại giống một người mẹ. Bà ấy đã không làm tròn vai trò của một người mẹ. Bà ấy biến thành hình ảnh một người phụ nữ đúng điệu. Trước tiên hãy để bà ấy trở lại với hình ảnh của một người mẹ. Một người mẹ là như thế nào? Không thể nói là chăm chỉ không oán than, nhưng khi ở nhà làm một số việc, chúng ta sẽ cảm thấy đây không phải là cái cớ để bà ấy khoe khoang. Đó là tấm huy chương của bà ấy, mà là bà ấy cảm thấy, với tư cách là một người mẹ, đó là bổn phận mà bà ấy nên có, là để bà ấy mất đi cái lý do và cái cớ để có thể kiểm soát người khác, để bà ấy trở thành một người mẹ. Sau đó chúng ta công nhận vai trò người mẹ của bà ấy. Đợi đến khi bà ấy cảm thấy ở nhà, tôi là mẹ rất thoải mái, không cần người nhà phải thế này thế kia với tôi, để thế nào đó với tôi sẽ tự nhiên đẩy bà ấy ra ngoài. Bước đi đó của bà ấy sẽ trở nên thuận lý thành chương. Nếu không, bây giờ cứ đẩy bà ấy ra ngoài như vậy, tôi lo bà ấy sẽ mất cả trì lẫn trài, chẳng còn giá trị gì cả. Đến cuối cùng lại quay lại, oán trách hai người rằng, xem các người đã làm tôi ra nông nỗi này. Hà có gì phải vậy? Cảm ơn lời của thầy Tào, thật là một nhát thầy máu. Thầy đã phân tích từ nhiều góc độ vấn đề hiện tại của bà Tiền và đưa ra những lời khuyên vô cùng hợp lý. Tin rằng bạn đang xem màn hình cũng đã gặp phải vấn đề tương tự như bà Tiền. Hãy thử tham khảo lời khuyên của thầy Tào. Về vấn đề này, mọi người nghĩ bà Tiền có nên ra ngoài đi làm không? Hãy để lại quan điểm của bạn ở phần bình luận. Nghe xong phân tích của chuyên gia khách mời, bà Tiền cũng nhận ra vấn đề của mình. Bà cho biết sau này sẽ không ép buộc con gái nữa, có ý kiến gì cũng sẽ bàn bạc với con gái. Còn Nana cũng đã chọn tin lời mẹ, cho nhau thêm một cơ hội. Vâng, video kỳ này đến đây là kết thúc. Các bạn hãy đưa ra những quan điểm của bản thân, chúng ta sẽ cùng thảo luận. Nếu thấy video hay, hãy cho mình xin một like và một đăng ký kênh nha. Và mình là Lạc Lạc, hẹn gặp lại mọi người kỳ sau.